Hi guys, welcome back to Learn English through movies with Pasal. Trong video trước, chúng mình đã tập shadowing theo một đoạn trong bài phát biểu của Taylor Swift ở buổi lễ tốt nghiệp của trường đại học New York. Trong video này, chúng mình sẽ tiếp tục một đoạn tiếp theo cũng trong bài phát biểu đấy nha. Not a single one of us here today has done it alone. Ở vị trí này là kiểu nối âm rất thường thấy trong tiếng Anh. One of us. Cả vị trí này nữa. Done it. Not a single one of us here today has done it alone. We are each a patchwork quilt. Dành cho những bạn nào chưa biết, patchwork quilt là chăn chắp vá. Chăn chắp vá là gì? Có thể các bạn chưa biết vì ở Việt Nam không có kiểu chăn như vậy. Họ khâu nhiều những cái mảnh chăn patchwork nhỏ nhỏ này lại với nhau, trở thành chiếc chăn chắp vá. Giống như trong một tổ chức, mỗi cá nhân có những kỹ năng riêng, kinh nghiệm công việc khác nhau. Khi kết hợp tất cả lại, tổ chức mới có thể vận hành được. Ý của Taylor nói, mỗi bạn ở đây có những kinh nghiệm, trải nghiệm sống khác nhau. Nhưng tất cả các bạn đang có mặt ở đây trong ngày hôm nay. Of those who have loved us. Ở đây có vị trí lớn âm loved us, of those who had loved us. Those who have believed in our futures. Ở đây cũng có liên âm believe in now. Those who have believed in our futures. Those who showed us empathy and kindness. Tiếp tục liên âm chỗ này. Showed us empathy and kindness. Sự nhiệt huyết và lòng tốt. Those who showed us empathy and kindness. Or told us the truth. Or told us the truth. Even when it wasn't easy to hear. Đây là vị trí đọc lười từ to. Người bản xứ thường sẽ không đọc là to như chúng mình vẫn học. Không bằng cách này thì bằng cách khác. Các bạn sẽ cực ít khi nghe thấy to trong câu của người bản xứ nói. Một trong những cách đọc lười to đi, đó chính là đọc thành the. Even when it wasn't easy to hear. Those who told us we could do it. Those who told us we could do it. When there was absolutely no proof of that. Khi mà rõ ràng là không có gì chứng minh cho điều đó. No proof of that. No proof of that. When there was absolutely no proof of that. Ok, bây giờ chúng mình sẽ cùng xem lại toàn bộ đoạn clip để hiểu hơn về nội dung nha. Not a single one of us here today has done it alone. We are each a patchwork quilt of those who have loved us, those who have believed in our futures, those who showed us empathy and kindness, or told us the truth, even when it wasn't easy to hear. Those who told us we could do it, when there was absolutely no proof of that. Someone read stories to you and taught you to dream and offered up some moral code of right and wrong for you to try and live by. Someone tried their best to explain every concept in this insanely complex world to the child that was you, as you asked a bazillion questions, like, how does the moon work? And why can we eat salad but not grass? And maybe they didn't do it perfectly. No one ever can. Maybe they aren't with us anymore. In that case, I hope you'll remember them today. If they are in this stadium, I hope you'll find your own way to express your gratitude for all the steps and missteps that have led us to this common destination.